Nếu có một thứ gì đó mô tả chính xác gu của người Việt thì đó chính là ly cà phê phin, ly đen đá vào buổi sáng. Một ly cà phê đằng quánh, đậm như tình của người Việt Nam, đắng như cuộc đời lúc thiếu tiền nhưng lại thơm đến mức chỉ cần mở nắp phin thôi là tỉnh cả não. Người nước ngoài nhiều khi thấy làm lạ, tại sao người Việt uống cà phê mạnh như vậy và uống mạnh như vậy có chịu nổi không? Nhưng với người Việt, một ly cà phê nhạt như nước ốc mới là điều không chịu nổi, giống như chúng ta vẫn hay nói là cà phê của Tây nó nhạt lắm. Thế nên, để hiểu vì sao người Việt uống cà phê nặng đô, phải quay lại từ thời đầu tiên cây cà phê bén duyên với vùng đất Việt Nam, rồi lần theo lịch sử, khí hậu, văn hóa cho đến lối sống cà phê của người Việt Nam. Cà phê không phải là cây bản địa của Việt Nam, tức là không mọc ở Việt Nam từ ngày xưa. Nó là đứa con của vùng cao nguyên Ethiopia, đây là một nước ở châu Phi. Từ đây thì được người Ả Rập mang đi khắp thế giới. Nhưng phải đến thế kỷ 19, khi người Pháp đặt chân vào Việt Nam, những hạt giống cà phê đầu tiên mới bắt đầu hành trình biến Việt Nam trở thành cường quốc cà phê của thế giới như bây giờ. Có lẽ thời điểm đó cũng ít người tin vào hành trình ấy. Khoảng những năm 1860, các giáo sĩ Công giáo Pháp mang những cây cà phê đầu tiên vào Việt Nam. Họ trồng thử ở các nhà thờ, những vùng đất có khí hậu như là Ninh Bình hay là Thanh Hóa. Nhưng phải đến khi người Pháp đem cây cà phê lên Tây Nguyên, đặc biệt là Kon Tum, Pleiku, Đắk Lắk, đó mới là lúc cây cà phê thực sự tìm thấy vùng đất hứa của mình. Tây Nguyên là vùng đất đỏ ba gian, nắng nhiều, mưa đúng mùa, hợp với cà phê như người Việt hợp với nước mắm. Từ đó người Pháp đã mở đồn điền phát triển cây cà phê chủ yếu để xuất khẩu. Người Việt lúc đó chưa uống nhiều, cà phê rất là lạ, chủ yếu là tầng lớp người Pháp và giới thượng lưu trong các đô thị như là Sài Gòn và Hà Nội thì uống cà phê. Thế nhưng mỗi thứ đến Việt Nam thì đều sẽ được Việt hóa theo một cách rất riêng của nó. Cà phê cũng vậy. Ban đầu người Pháp uống cà phê kiểu Pháp, tức là pha loãng với sữa tươi. Nhưng người Việt không uống được sữa tươi vì lúc đó không có tủ lạnh, sữa dễ hỏng và nói thẳng ra cũng không có tiền để mà uống sữa tươi. Thế là người Việt nghĩ ra một cách khác, dùng sữa đặc có đường, thứ mà bây giờ cả thế giới gọi là sữa đặc Việt Nam để pha cà phê. Sữa này vừa bảo quản lâu được, vừa hợp khẩu vị ngọt béo của người Việt. Và thế là cà phê sữa đá, món nổi tiếng của Việt Nam say đắm cả thế giới đã ra đời. Rồi người Việt Nam còn tạo ra cả cà phê trứng khi mà không có sữa đặc nữa. Vậy là cây cà phê đã vào Việt Nam theo dấu chân của thực dân, lớn lên trong các đồn điền, rồi trở thành thức uống bình dân của tất cả mọi tầng lớp. Đó là một hành trình rất lạ, rất Việt Nam, từ thức uống của người Pháp biến thành thứ gắn liền với quán cóc đầu đường, với những ly nhựa, với cái phin cũ mà ai cũng quen thuộc. Hạt cà phê thì có hai giống chính, Arabica và Robusta. Arabica thì thơm, nhẹ, chua thanh, giá cao nhưng khó trồng, chỉ hợp với khí hậu mát khoảng từ 12 đến 24 độ C. Còn Robusta thì khỏe, chịu được nóng, đất xấu, lại không dễ bị sâu bệnh. Caffeine của Arabica chỉ từ 1 đến 1,5%, còn Robusta thì mạnh gần gấp đôi. Và cái loại mạnh gấp đôi này chỉ cái loại ở Việt Nam. Tây Nguyên nóng, đất đỏ ba gian tốt nhưng không quá lạnh. Arabica ở đây trồng là chết ngay, còn Robusta thì sống khỏe. Thế là Việt Nam tự nhiên đã trở thành thiên đường của Robusta, loại cà phê rất mạnh. Đến những năm 80, những năm 90, Việt Nam bùng nổ trồng cà phê để thoát nghèo. Và Robusta giúp chúng ta trở thành quốc gia sản xuất, xuất khẩu Robusta số 1 thế giới. Để dễ hình dung, cứ 100 ly cà phê Robusta trên toàn cầu thì có khoảng 30 đến 40 ly cà phê Robusta có nguồn gốc Việt Nam. Và vì cả nước sản xuất Robusta nên dân mình cũng uống Robusta. Mà đã uống Robusta quen với loại nặng đô rồi thì uống cái loại nhẹ đô của Arabica lại cảm thấy chưa sướng. Trong khi đó, phần lớn người phương Tây uống Arabica vì đây là loại hạt thơm, nhẹ, ít đắng, caffeine thấp, hợp với khí hậu lạnh và văn hóa uống cà phê kiểu nhâm nhi cho vui. Sáng làm một tí cà phê, trưa uống một tí latte, chiều lại làm một tí cà phê nó rất là loãng. Arabica có vị chua thanh, có mùi trái cây nên càng dễ uống với họ. Còn Việt Nam, gu cà phê của Việt Nam rất khác. Dân mình chủ yếu uống Robusta, loại hạt mạnh gấp đôi Arabica. Đắng sâu, dày, caffeine cao, pha phin thì đặc. Tây thường chỉ dùng một chút Robusta để bổ sung thêm chút tăng lực cho espresso, chứ hiếm khi dám uống nguyên chất. Vì vậy mới có cảnh Tây mà sang ta uống thử đen đá là choáng ngay, đắng không uống được, nặng không uống được, tim đập thình thịch. Còn người Việt Nam uống cái loại cà phê của Tây, tức là uống Arabica thì lại thấy nó nhạt quá. Gu cà phê hai bên khác nhau hoàn toàn, xuất phát từ khí hậu, lịch sử và thói quen văn hóa. Vậy là chúng ta đã hiểu tại sao người Việt Nam uống cà phê phải uống cái loại nặng đô như vậy và Tây cảm thấy rất khó uống cà phê Việt Nam bởi vì hạt Robusta cá mạnh.
Ngoài việc hạt Robusta vốn đã mạnh thì cách rang của người Việt Nam cũng khiến cà phê đậm hơn. Người Việt Nam rang rất là đậm, rang đến mức hạt đen bóng như là than đá, cứ như kiểu là làm thịt trái cạnh. Ngày xưa người Việt Nam rang đậm để che bớt khuyết điểm của hạt xấu, sau thì uống nhiều nó thành quen. Rang đậm cho vị đắng sâu, cho mùi thơm mạnh, nhưng đặc biệt là caffeine giữ lại được nhiều. Người Ý rang bình thường, người Mỹ thì rang nhẹ để giữ vị chua, người Hàn, người Nhật cũng rang kiểu nhẹ. Người Việt thì rang càng đậm càng tốt, uống để tỉnh chứ không phải là để chụp ảnh sống ảo hoặc là nhâm nhi nhạt toẹt. Sau khi rang đậm thì đến pha phin. Đây là phương pháp chiết xuất đậm đặc nhất hành tinh. Cà phê được nén trong phim, nước chảy nhỏ từng giọt, chậm như cà phê phin đang suy nghĩ về cuộc đời. Càng nhỏ chậm, hương vị càng đậm. Một cái phin 35 đến 40 ml, đôi khi mạnh bằng 2 đến 3 shot espresso. Nhiều người nước ngoài uống thử ly đen đá Việt Nam lần đầu giống như là bị xe tải tông vào não, quá nặng. Nhưng với người Việt Nam, thế vẫn là bình thường. Có một cách giải thích khác, đó là do điều kiện khí hậu ở nước ta. Chỗ chúng ta thì nóng ẩm, cơ thể rất là dễ mệt, dễ buồn ngủ. Ở châu Âu thì họ uống cà phê nhẹ bởi vì họ lạnh, uống nóng nhẹ nhàng đủ tỉnh. Người Việt Nam thì nắng chang chang, ẩm ướt, làm đồng, làm công xưởng, lái xe đường dài, buôn bán từ sáng sớm. Một cái cốc cà phê, một cái ly cà phê mạnh giúp tỉnh táo ngay lập tức. Và phải chăng đó chính là lý do mà tất cả những cái nước nhiệt đới đều có những cái đồ uống rất là mạnh. Thái Lan uống trà sữa đường đặc rất nhiều, Indonesia uống những cái loại đồ uống cũng rất ngọt, rất mạnh. Cà phê phin của Việt Nam thì cực kỳ nặng đô. Văn hóa cà phê uống phải đặc như vậy đã ăn sâu vào đời sống của người Việt Nam mình rồi. Và người Việt uống cà phê không chỉ để thưởng thức. Uống cà phê là gì? Là để mở đầu cho một ngày mới tỉnh táo. Có người thì bảo uống cà phê để nghĩ ra ý tưởng. Có người bảo uống cà phê để trò chuyện làm ăn. Có người bảo uống cà phê để đợi khách. Có người bảo uống cà phê để trầm tư chuyện đời. Và có người bảo uống cà phê chẳng để làm gì, chỉ để uống cà phê và nhìn dòng đời nó trôi. Cà phê càng mạnh, câu chuyện càng tỉnh. Không có cốc cà phê, nhiều người còn không bắt đầu được một ngày mới. Khi kinh tế và đô thị hóa bùng nổ, những quán cà phê bệt, cà phê vỉa hè, chuỗi cà phê, mỗi kiểu đều có màu sắc riêng nhưng đều dựa trên nền tảng đó là cà phê đậm, cà phê Robusta. Cà phê vỉa hè thì rẻ, mạnh, nhanh, cà phê bệt để trò chuyện, cà phê máy lạnh thì pha theo kiểu hiện đại nhưng hạt vẫn đậm, cà phê đặc sản thì nhẹ hơn nhưng nghiêng về vị mạnh. Dù quán sang hay quán bình dân, công thức cốt lõi không thay đổi, vẫn phải là cà phê đậm và mạnh. Người Mỹ uống cà phê để làm việc, người Ý uống cà phê để thưởng thức, người Hàn uống cà phê để sống ảo, người Việt thì uống cà phê để cảm nhận cuộc sống. Cà phê với người Việt không chỉ là thức uống mà là một phần của tâm trạng. Cà phê Việt đã trở thành thương hiệu quốc tế cho sự nặng đô. Ngày nay, khách quốc tế đến Việt Nam, nhất là các ông Tây, bà Tây đến Việt Nam, đều muốn thử các món đặc trưng. Đó là cà phê phin, cà phê sữa đá, bạc xỉu, cà phê trứng, cà phê muối, cà phê dừa. Món nào cũng đậm, mạnh nhưng lại ngon vì sự kết hợp giữa Robusta và hương vị Việt Nam. Bản sắc này khác biệt đến mức nhiều người xem cà phê Việt Nam là một phiên bản đặc biệt không lẫn vào đâu được trên thế giới. Robusta Việt Nam hiện được những hãng lớn như là Nestle, Starbucks hay là Lavazza nhập về để pha thêm cho phần Arabica của họ để nó đậm đà thêm đôi chút. Tóm lại, vì sao người Việt Nam uống cà phê nặng đô? Bởi vì cây cà phê Robusta hợp đất với Việt Nam trồng Robusta và Robusta có hàm lượng caffeine cao, Việt Nam uống nhiều thành quen. Tất cả tạo ra một phong cách uống cà phê mà không nơi nào giống Việt Nam. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.